Hi everyone, Bonne année, Happy New Year. Okay, so now let's get started. Well, a few days ago, at the very beginning of 2020, there was a writing topic which was quite challenging, which was quite, tricky, difficult, and I suppose some of you guys here did have a writer's block during the test. So today I'm going to provide you with some of the very interesting and useful expressions and vocabulary items that may help with this topic. The topic is, today TV channels provide men's sports show more than women's sports show. Why? Should TV channel give equal time for women's sport and men's sport? Okay, so let's get started. The very first phrase, thôi để mình nói tiếng Việt nhé, bởi vì là nói tiếng Anh nhiều ấy. Xong rồi lát nữa mình giải thích lại phải bằng tiếng Anh, và nhiều khi các bạn, có một số bạn sẽ không hiểu. Nên mình nói tiếng Việt luôn nhé. Thì cái cụm từ đầu tiên mà mình sẽ giới thiệu cho mọi người đó là Spark Rockets Celebration. Tức là tổ chức tiệc tùng rất là hùng hậu, rất là hoành tráng, rất to và khổng lồ. Thì cái từ rockets này nó mang nghĩa là rất là ồn ào, to tát, khổng lồ, kiểu như là chẳng hạn như sau cái SEA Games 30 chẳng hạn, thì đội tuyển Việt Nam mình vô địch mà, thế nên là mọi người sẽ spark một cái rocket celebration. Đấy, thì đây mình có cụm từ spark rockets celebrations, và mình giới thiệu cho các bạn một ví dụ nhé. The early stages of last year's Rugby World Cup provided one of the greatest upsets in the event's 32-year history. On September 28th, in the sweltering heat of the Shizuoka Stadium, the hosts Japan beat Ireland, then the second-best team in the world, for the first time ever. The result sparked raucous celebrations around the country. Okay, spark raucous celebrations. Cụm thứ hai mà mình sẽ giới thiệu đó là cụm suffer declines in viewership, hoặc là nó sẽ tương đương với cụm là erode viewership, làm giảm cái lượng người xem, làm giảm doanh thu xem này, giảm lượng người xem, viewership. Okay. Thì thực ra hai cụm này nghĩa nó như nhau, nhưng mà tại sao nó lại quan trọng trong cái chủ đề này? Bởi vì là rõ ràng là khi mà các cái kênh truyền hình TV ấy mà họ chiếu và họ bình luận về những chương trình thể thao của nữ giới, thì có thể họ sẽ gặp phải một cái vấn đề, đó là họ không có người xem, người ta không thích thú với thể thao của nữ giới đó. Ok, vậy chúng ta hãy nhớ cho mình nha, erode viewership hoặc suffer declines in viewership. Ok, thì thực ra hai cụm này là nghĩa thì tương đối là giống nhau, nhưng mà một cụm thì là nội động từ và một cụm là ngoại động từ đấy nhé. Nội động từ chính là cụm suffer declines in viewership, và cụm ngoại động từ là erode viewership. Ok, bây giờ mình lấy ví dụ đây. In America, major sports are still extremely valuable to advertisers and pay TV providers because almost every other type of entertainment offered on television had suffered far worse declines in viewership. And the second example, while Netflix has eroded pay TV viewership, the live sporting match remains a draw that is less replaceable, except by other live sporting matches. Okay. Cụm thứ tư mà mình sẽ nhắc tới đấy là cụm remunerative sports. Remunerative có nghĩa là profitable, lucrative. Đó, tức là những cái môn thể thao mang lại lợi nhuận rất là cao, mà trên thế giới bây giờ thì chắc là football,
là cái môn thể thao mang lại lợi nhuận cao nhất. Và sau đó có lẽ là basketball, baseball, I don't know, but I suppose that yes. Okay, remunerative. Và mình sẽ có ví dụ như sau này. This grant will be used for too prolonged support. The first initiative aims at providing golf training to caddies, children, staff, and other sports persons who are striving to upskill themselves to promote golf as an attractive and remunerative sport. Cú thứ 5. Yep. Galvanize, làm rúng động, làm phấn khởi, làm hứng thú. Đấy, làm hứng phấn, tức là gây ngạc nhiên một cách thích thú, gây ngạc nhiên một cách gọi là mang lại hy vọng ấy. Đó thì gọi là galvanize. Và cũng là rất là cần cho cái chủ đề này, bởi vì là sao? Từ trước đến nay chúng ta luôn luôn chỉ nhắc đến thể thao cho nam giới, còn thể thao của nữ giới thì chúng ta rất ít khi nhắc tới. Nhưng hãy thử tưởng tượng cái chiến thắng của đội tuyển nữ Việt Nam tại SEA Games 30 lần này, có phải là nó đã làm cho cả nước ta trở nên vô cùng hứng khởi cùng với thành tích của đội tuyển bóng đá nam Việt Nam, đúng không? Đấy, galvanize. Và bây giờ mình lấy ví dụ nhé. The women's game has galvanized the sport still further. This year's Women's World Cup was watched by more than 1 billion viewers. Okay. Galvanize. Và vì sao mà cái thời lượng mà dành cho thể thao nữ cũng ít ở trên TV, đó là bởi chúng ta đang sống một trong cái thập kỷ gọi là poor time age. Tức là một cái thập kỷ mà lúc nào chúng ta cũng thiếu thời gian, nên chúng ta rất là thích xem những cái gì đó nó phải ngắn thôi. Đấy là lý do vì sao mà chúng ta có TikTok, chúng ta có các clip rất là ngắn trên YouTube. Thậm chí là những chương trình dài thì là dài, người ta cũng cắt ra thành các clip ngắn để chúng ta có thể enjoy các cái khoảnh khắc nhiều hơn. Thậm chí là cái bộ phim Phía Dưới Là Bầu Trời, cả bộ phim thì vẫn hot, nhưng mà cái clip mà hot nhất mình nghĩ có lẽ đó là clip mà chị Nguyệt Thảo Mai. Thì đấy, chúng ta đang sống trong cái thời đại poor time age, và vì thế chúng ta sẽ prefer những cái gì ngắn thôi. Trong thể thao cũng vậy. And let me give you an example. Okay? No game has reinvented itself for a time-poor age as successfully as cricket. In 2003, a marketing survey saying that people wanted shorter matches led to the launch in England of professional 2020 cricket. Games last just 3 hours compared with 8 hours for one-day cricket and as long as 5 days for test matches. Okay, rồi, đến tiếp theo, sports strongholds. Các bạn có biết từ này là gì không? Chúng ta có sports superpower, chúng ta có sport powerhouse, tức là những cái cường quốc thể thao. Nhưng mà đây chúng ta sẽ có là sports strongholds. Và nhớ là nó là sở hữu cách nhé, chứ không phải là số nhiều đâu ạ. Thì đây đó là các thành trì thể thao. Các thành trì thể thao tức là gì? Tức là những nơi mà chúng ta thường xuyên tổ chức World Cup, thường xuyên tổ chức các sự kiện thể thao lớn, thường xuyên tổ chức các giải đấu bóng đá lớn. Ví dụ thế, chẳng hạn như là chúng ta hay gọi là Anh này, hay là Barcelona, hình như là của Tây Ban Nha đúng không? Hay là giải bóng nhà nghề của Mỹ NBA. Đấy, thì đấy là những cái sports strongholds. Nhưng mà bây giờ chúng ta cũng bắt đầu chuyển sang những cái nơi khác như là Japan, South Korea. Đó chính là những cái new sports strongholds. Okay? Và bây giờ mình lấy ví dụ này. Holding such competitions in new markets also helps. Rugby has been really cautious, but after taking the 2019 World Cup to Japan, the first time the event has been staged outside the sport's traditional strongholds, it now intends to hold either in the 2027
or 2031 tournament in America. Next, khi chúng ta đã có khi chúng ta đã có các thành trì thể thao thì chắc chắn chúng ta sẽ trở thành những đội bóng mà có những trận thắng liên tiếp hoặc những trận thua liên tiếp ở những giải đấu lớn. Và những trận thắng liên tiếp, những trận thua liên tiếp, hay là đang trên đà thắng, đang trên đà thua, chúng ta sẽ có một cái cụm rất là hay, đó là a winning streak, đang trên đà thắng, a losing streak, đang trên đà thua, hoặc là a scoring streak, tức là đang trên đà ghi bàn. Đấy, tức là ghi bàn một cách liên tiếp, hoặc thắng một cách liên tiếp, hoặc là thua một cách liên tiếp, thì chúng ta đều dùng những cụm này cả. Đấy. Và thực ra nó có thêm một cụm nữa, và cụm này thì dùng chung cho tất cả các câu thắng liên tiếp, thua liên tiếp hay là ghi bàn liên tiếp, thì nó sẽ gồm thêm là in a row. Đấy, nhưng mà cụm này là cụm riêng nha. Còn cái cụm mình muốn giới thiệu đó là a winning streak, a losing streak, a scoring streak. Ok. Ví dụ này. Since losing their two opening fixtures, Arsenal have gone on a rampage, winning 7 straight games and dominating opponents. It is currently longest winning streak in the Premier League, as the Gunners now sit just 2 points off of joint league leaders Manchester City and Liverpool. Hoặc thì cũng có thể lấy một câu rất là đơn giản như là Vietnam are on a 6-game winning streak. Next, khi mình có những đội bóng hay là những đội thể thao hay là những cái vận động viên thể thao mà nổi tiếng, giỏi giang, chuyên nghiệp, thì chúng ta cũng sẽ có các cổ động viên vô cùng hùng hậu và trung thành. Và khi chúng ta nói về cổ động viên trung thành và hùng hậu, chúng ta gọi là committed fans hoặc ardent fans. Committed fans, ardent fans. Rồi. Ví dụ nè. According to its research, the NBA reckons that in new territories, people who participate in a particular sport are 68 times more likely to be committed fans. NBA là cái giải đấu bóng rổ chuyên nghiệp nhà nghề Bắc Mỹ. Ok. Và khi mình đã có fan trung thành thì chắc chắn mình sẽ có cộng đồng fan. Mình có cộng đồng mạng là netizen, mình có công dân là citizen, nhưng mình có cộng đồng fan không phải là fandom nữa nhé, nó là fandom. Và cộng đồng fan thể thao người ta dùng từ là sports fandom. Sports fandom. Here. Okay, now, in a world of uncertainty, fragmentation and isolation, sports fandom offers us clear winners and losers connection to family and community, and at its best, the assurance that we are really number one. Giờ các bạn yên tâm nhé, những cái ví dụ này mình sẽ post hết lên, không có lo. Next, bây giờ chúng ta sẽ nhắc đến cái rất là quan trọng đối với chủ đề này nữa, đó chính là tại sao mà thể thao nữ thì không được truyền thông để ý tới nhiều. Đó là bởi vì thể thao nữ ít mang tính thể thao, ít mang cái tính thể thao, ít mang cái tính gọi là sức mạnh cơ bắp. Đấy, gọi là athleticism, trong âm dương từ le, athleticism. Bởi vì họ làm sao, họ luôn rất là nữ tính, họ luôn mang trong mình một cái điều nữ tính, nên là họ không thể nào có được cái athleticism. Và sự nữ tính người ta gọi là femininity. Và đối lập với femininity, chúng ta sẽ có masculinity. Okay, athleticism, femininity, masculinity. Okay, now, ví dụ này. But even when women's sports do get covered, a number of studies have found the focus is often on femininity
and attractiveness, not athleticism. Và khi mà người ta đã có trong đầu rằng là phụ nữ thì không đủ mạnh mẽ để chơi thể thao ấy, thì chắc chắn người ta sẽ dẫn đến một cái tư tưởng, một cái tư duy, thậm chí là một cái chủ nghĩa mang tên là gender blend sexism, phân biệt giới tính. Cụm từ này vô cùng nổi tiếng ở trong giới thể thao, phân biệt giới tính. Và phân biệt giới tính là gì? Tức là người ta luôn cho rằng là thể thao thì phải là nam giới chơi, còn nữ giới chơi thì lúc nào cũng nhạt nhẽo, lúc nào cũng uyển chuyển, ủy mị, không có gì thích thú cả. Thì đấy gọi là gender blend sexism. Đây cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tại sao mà thể thao nữ ít được truyền thông để ý tới đấy. Okay. Now, also in 2017, Cookie and her fellow researchers highlighted what they call gender blend sexism. That is, when sports commentators downplay the accomplishments of female athletes and convey less excitement about big wins or milestones. Và từ chính cái mà phân biệt giới tính này thì họ dẫn đến những cái hành động, đó là hành động denigrate, bị động là denigrate, nhạo báng, bôi nhọ. Đấy, nhạo báng, bôi nhọ. Thường là họ rất là nhạo báng cái màn trình diễn của các vận động viên thể thao nữ. Họ nói là một chút xíu thương đau đã khiến cho các vận động viên nữ trở nên yểu điệu hơn và chơi không tốt. Đấy là họ đang denigrate. Okay. Ví dụ này, researchers from the University of Southern California and Purdue University found that female athletes are often denigrated in comparison to men. The problem, they agreed, was so pervasive that they coined the term gender blend sexism to describe how outlets superficially extends the principles of merit to women in sports. Và khi mà họ đã nhạo báng thì họ luôn coi các màn trình diễn đó là những màn trình diễn vô cùng tẻ nhạt, nhạt nhẽo, nhạt như nước ốc. Lackluster performances. Okay. Lackluster performances. Ví dụ này, gender blend sexism makes the overall lack of coverage of women's sports appear to be a rational response to women's presumably naturally lackluster performances. Và khi mà họ đã coi là những cái màn trình diễn đó là nhạt như nước ốc thì họ coi thường những màn trình diễn đó. Họ thậm chí coi thường luôn cả phụ nữ, coi thường là marginalized, bị động là marginalized. Ví dụ này, compared to women's sports coverage between 1989 and 1999, which the authors found often included outwardly sexist comments towards female athletes, marginalizing them by discussing their roles as mothers, wives, and girlfriends. Today's coverage is respectful, but lackluster. Và cuối cùng, dù thế nào đi chăng nữa thì có chuyện gì xảy ra chăng nữa thì sẽ có những môn thể thao mà không thể thay thế được. Những môn thể thao vua và những môn thể thao đấy sẽ luôn luôn tồn tại cùng thời gian, được time honored. Và khi mà nó tồn tại cùng thời gian, nó không thể thay thế được. Ngoài từ irreplaceable ra, mình sẽ có một từ khác, đó là dislodge, động từ nhé, dislodge. Chẳng hạn mình sẽ có cụm là no sport will dislodge football, but others can learn from its success. Okay? Rồi, rất nhiều. Và bây giờ thì mình đã
Xin sẽ review lại nhé. 1. Spark rockets celebrations. 2. Suffer declines in viewership hoặc erode viewership. Thứ 3. Remunerative sport, thể thao mang lại lợi nhuận cao. Thứ 4. Galvanized. Thứ 5. Wartime age. Thứ 6. Sports strongholds. Thứ 7. Winning streak, losing streak và scoring streak, hoặc chúng ta có thể nói là win in a rows. Thứ 8. Cộng đồng fan trung thành đây. Committed fans, ardent fans. Cộng đồng fan thể thao, sports fandom. Rồi, tính thể thao. Đấy. Athleticism, nữ tính. Femininity, nam tính. Masculinity, phân biệt giới tính trong thể thao. Gender bland, sexism, nhạo báng bôi nhọ. Denigrate, những màn trình diễn nhạt như nước ốc. Lackluster performances, coi thường. Marginalized, và không thể thay thế. Thay thế. Dislodge, không thể thay thế là irreplaceable. That's it for today. Still, I'll have another episode for this topic because it's a very, very interesting topic, I suppose. So maybe next time. See ya. Bye and bonne année. Happy New Year again.